xong để chuẩn bị cho chuyến đi ngày mai. Lát nữa 11 giờ rưỡi hai vợ chồng mình cùng với gia đình sẽ đi đón một nhân vật rất là đặc biệt, đó là em gái của mình. Em ấy đang bay từ Mỹ về Việt Nam và khoảng 11 giờ rưỡi là sẽ đáp. Bây giờ là 22 giờ 30. Bây giờ bọn mình sẽ đi đón em Kim. Oh my god. Bây giờ chúng ta sẽ đi Vũng Tàu. này. Mời mọi người ăn nhé. Khoái làm nào cái là Ngon Kim. Hôm nay Kim sẽ bóc tôm cho mọi người ăn nhé. Oh my god. How you feel? Good. Bây giờ bọn mình sẽ đi ăn tối. Tối nay mình sẽ đi ăn ở Lót Hồ Tràm. Quên bay luôn rồi. Canh bài. Bạn đi. It's RSN. Hello, bây giờ mình sẽ đi lấy đồ. What time? Mấy giờ? Bây giờ 36. Ok. Ăn bánh không? Ở ngoài đó hả? Đẹp quá à. Cái này ngon. Đây có mình Kim ăn rồi. Bây giờ bọn mình sẽ ăn sáng. Ủa có sô-cô-la chẳng hả? Hay cái gì vậy? Số ngon luôn á. Ngon hả? Số dữ luôn á. Biết được. Ngon hả? Đồ ăn ở đây rất là ngon. ひらめきは切な輝きはとはこの胸に突き刺さったならキラチューン踊りたいの歌いたいの Oh my god. Đẹp quá Kim. lại again kìa. Wow. Bây giờ bọn mình sẽ check out và đi Go to ăn. the next spot.
Ok, về đây. Ủa, tính cái phòng nó xét hồ bơi với biển. Yeah, yeah. That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Nod my head, don't close my eyes. Halfway on a slow move. It's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel south. Up north's getting cold soon. The way it is, we're on land, so I'm someone to hold true. Và chúng ta đã đến hải sản Phú Quý. Nhớ lại thì ở đây lại đây hai Sò dương hấp xả. Ngon không? Ngon ha? Chấm ngon á. Xà lách đông nho á. Chị biết đông nho đúng không? Nhòn nhòn. How you feel? Ngon, béo. Bé hả? Quá trời tết rồi. Sốt Nho phải sốt tươi hả? nhá. Này nó mới lụm ở dưới biển ra luôn. Hai ba ướt luôn á. Sao mai nướng phô mai? Nhìn nó Ngon ngon vậy. ngon không? Cheese rất là ngon. Em rất là thích ăn món này. Ngon. Đây là con sam này rất là mini. Ăn sao? Lấy cái muỗng múc á, múc cái trứng này ra ăn nè. Cái này là gì? Trứng á. Sao? Nó lạ. Lạ hả? Nó là Hơi trứng lạ. á, trứng của Hơi nó lạ chút. hả? Biscuit. Ngon. Thêm mà đi. Nó thơm không? Thơm thơm mùi hành nữa. Nó bát. Nó bát. Ừ. Đây là cá chim nướng với bạc. Ngon. Ngon lắm hả? Ngon sao mà đắm đuối vậy? Ngon quá. Tôi thân nhắm mắt vậy? Phê. Nóng. Em Kim đang làm việc. Rồi tới nhà rồi. Ủa, có con mèo kìa. Ủa con mèo kìa. Ở nhà nào không có xe đạp hết. Ồ, qua Tây Bắc nè. Tối hôm qua bọn mình đi bộ từ đây qua ở ngoài biển mà buổi tối quá nên mình không có quay được, nên hôm nay mình sẽ quay cho mọi người xem cái view của villa bọn mình. Bọn mình sẽ đi bộ khoảng mấy bước chân là sẽ đi ra biển ở đằng kia. Bây giờ mình đang đứng dưới trời nắng 10 giờ sáng. Rất là thích cái màu xanh của biển này luôn á. Don't tell me that it's fine. Where's the pride?
out your face how many times. Đây là bữa tối của bọn mình. Cứ đông kín. Nóng không? Ngon. Ngon. Oh my god. Đây là chồng gọi là gì? Pizza gì vậy? Pizza ô liu. Nổ. Pizza cheese ham hả? Bọn mình đang check out và bây giờ là 12:30. Two days later. Bọn mình vừa đáp sân bay và đang chuẩn bị lấy hành lý. Em Kim thì đã đi trước bọn mình vào ngày hôm qua rồi. Và mọi người hãy đoán xem lần này bọn mình đi đâu nha. Mình đã tới cảng Ba Ngòi rồi, chuẩn bị chờ cano để đi qua đảo. Nên mình sẽ ăn ở bè, trên bè. Đây là mâm cơm trên bè. Ăn em mời mọi người nha. Đói quá. Ngon cái món nào? Làm gì vậy? Tôm kho, thịt kho. Bây giờ mình đang trên đường đi lên trên núi. Nhìn cái này nè, đẹp không? Cái này là nhung. Nhum á, Dạ đúng. ăn đẹp da lắm. Collagen. Còn chưa đủ 18 tuổi đâu ăn nha. Sao vậy ạ? Đúng 18 tuổi mới cho ăn. Đúng rồi. Không có đậm gì luôn, tươi quá. Rồi nó khác chỗ khác luôn. Ngon. Sao? Em thấy sao? Ngon quá. Ngon hả? Không phải là béo. Béo. Rồi. Vậy qua cái này hạ được rồi. Để Đồ ăn rất ngon luôn. Oh. So good, Kim ơi. How you feel? So good. Ngon quá không? Có thịt của chúng ta này. Xỉu mini. Đây là bánh canh mực. Ủa nó sống thiệt không? Cái này nó chạy bằng cái ly bằng răng. Đó có còn san hô não phải không? Bây giờ bọn mình đang trên cái xe chuối để đi ra đảo Con Rùa. Và mình đã tới Central Miri. Đây là lần thứ mấy
mấy mình đi ở đây vậy chậm mặt? Hả, đi máy bay hả? Đi Sentara mà. Sentara đến này á? Lần thứ 3 ha. Vài hôm ở Sentara nè. Mình vừa phát hiện có một con mèo. Em ơi, meow. Meow. Lần này thì bọn mình ở một căn ghép view vườn. Lần trước thì bọn mình có cái hồ bơi, nhưng mà lần này thì lại view vườn. Bây giờ bọn mình sẽ đi ăn sáng tại Sentara. No makeup. Đây là outfit của tụi mình hôm nay. Sơn Tùng. Hôm nay tụi mình đi ăn The Bee. Kimbap thanh cua. Kêu kìa. Chị thích ăn cái này lắm á. Creamy. It's good. Nó ngọt ngọt. Tối nay bọn mình sẽ đi ăn pizza Poppy. Kimberly bao. Kimberly bao. Nhịp sẽ phép gửi rất là human potato. Cái lò hơi nóng nó cẩn thận tí. Mình sẽ thử thêm món tôm mayonnaise. Nhìn nó ngon. Margarita. Rồi mà có burrata. Oh my god. Mình thích món này đến nỗi là mình đã gọi thêm một lần nữa. Miếng nhân lại. Rốt tôm. Ok. Hôm nay là last day của Kim và mình dẫn Kim đi ăn phở Hoàng Yến. Đi ăn ở phở Hoàng Yến. Yummy. Cay nha. Chưa xong. Chưa xong rồi. Ồ, còn đó nữa. Là tô của mình. Đây là tô của Kim. Bọn mình ăn phở là bọn mình sẽ cho một chút sa tế vô, bởi vì nó rất ngon. Mời Kim, mời Kim. Mời ăn nha. Buồn quá. Gì back to reality rồi. Oh my god, đây là tô của mình và đây là tô của Kim. No quá. Phát hiện ra một con voi baby giống ở nhà mình. 12 hours later. Hôm nay mình sẽ đi ăn chi ba gò. Oh my god. Cringe.
This is tteokbokki with supsit. Này là cay. Not that spicy though. It's chewy. I don't know. Đúng rồi. Not that spicy though. It just have a flavor. Đây là gà rán. Đây là gà rán. Và đây là gà chiên. Này cái sốt kem hành này ok lắm nè. Nó nóng. ASMR nè. Chị thích ăn cái gà này lắm á, tại vì nó không có cục, nó có da, cái da nó giòn. Và đây là chúng tôi đã ăn hết. Oh my god. Còn salad. Những con người